Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn là mình làm cái giỏ đựng hoa tái chế được từ tái chế cái vòng nhựa, được làm từ cái vòng nhựa. Ở đây mình có chuẩn bị hai cái vòng nhựa trơn như thế này ha. Đầu tiên các bạn tọt đáy. Cái này là giấy nỉ để làm thiệp ở trong nhà sách có bán đó các bạn. Cái này nỉ cứng dùng để mình làm thiệp đó, thì các bạn có thể dùng cái loại này.